Enzo đã đọc một cuốn tiểu thuyết về thập bảo, rồi kiên quyết thử thách giới hạn sinh sản của con người. Tôi đã khuyên nhủ cô ấy không chỉ không thể sinh con, mà còn gây hại lớn cho mẹ. Cô ấy đã nghe lời từ bỏ. Nhưng sau đó, khi cô ấy không thể sinh con, cô ấy đã gian tôi lại và không cho tôi ăn uống gì hết, khiến tôi hết nhìn thấy mặt trời, tắm rửa. Khi mở mắt ra, tôi đã tái sinh trở về ngày mà em dâu thả trứng. Chị dâu, lần này em đã mang thai 10 đứa bé rồi. Chúc mừng chị dâu. Sau này, có thể cần con trai của em nấu cháo đem đến cho chị. Rửa bát nữa, chị nhớ chăm sóc cẩn thận. Đúng vậy, chị bây giờ là góa phụ. Sau này cũng không có con nữa. Cho nên lần này cần phải chăm sóc cẩn thận, để sau này nhận một đứa con nối dõi vào tên con trai em. Rồi có ai đó chăm sóc chị đến cuối đời. Buồn cười quá, chồng chị là tắm chứ không phải là chị tắm. Chẳng lẽ chị phải giữ cho anh cả đời sao? Hiểu rồi mẹ. Con cái là quan trọng nhất. Không biết em dâu mang thai 10 đứa, có chịu nổi không? Nhưng bây giờ, điều mà mẹ chồng Hứa Đại Huệ quan tâm nhất không phải là điều đó. Trong 10 đứa bé có bao nhiêu đứa là con trai mới là điều bà quan tâm nhất. Con dâu lớn, chị là góa phụ. Số cứng rắn, sau này sinh ra dù là mấy đứa con gái, chị mang chúng đi chôn vào núi. Làm việc ác đức như vậy, không thể ảnh hưởng đến gia đình họ Triệu chúng ta. Trời ơi mẹ! Con gái gì chứ? Chắc chắn toàn là con trai rồi. Tôi nghe nói bệnh viện mà các em đến rất giỏi. Bệnh viện của họ đang bán một loại thuốc bảo đảm sinh con trai. Gợi ý này đã khiến Tống Chiêu Đế và Hứa Đại Huệ vô cùng hứng thú. Toàn bộ 10 đứa sẽ là con trai. Đó là công đức với tổ tiên. Bệnh viện cam kết với họ, uống vài liều thuốc là có thể bảo đảm vài thai là con trai. Tham lam của họ, họ đã nhanh chóng mang 10 liều thuốc từ bệnh viện về. Nghĩ đến 10 thai đều là con trai, khiến Tống Chiêu Đế hết sức kiêu ngạo. Anh ấy bày đủ loại thức ăn thịt cá trước mặt mình. Nhưng trước mặt tôi thì chỉ có một đĩa rau không có dầu mỡ. Chị dâu, không có con là thời khắc hèn mọn nhất của người phụ nữ. Chúng ta phụ nữ chỉ có thời điểm này là đáng được bồi bổ. Cho đứa trẻ ăn tốt. Đúng thế em dâu. Người bình thường khi mang thai một đứa cháu vàng cũng cần ăn uống tốt. Còn em thì mang thai một lúc 10 đứa, nên càng phải bồi bổ cơ thể nhiều hơn. Em là công thần lớn nhất của nhà chúng ta. Tống Chiêu Đế thấy tôi nói có lý, liền không ngừng ăn uống nữa. Không phải đang ăn uống thì cũng đang trên đường ăn uống. Rất nhanh, anh ấy béo đến mức khó đi lại. Bụng lớn như bao của bóng đá. Trọng lượng nặng nề của bụng khiến anh ấy khó cử động. Cộng với tác dụng của thuốc, tinh thần của anh ấy cũng không tốt. Anh ấy thẳng thừng trốn lên giường. Ngoại trừ khi đi vệ sinh, thức ăn đều phải nhờ người mang đến tận giường. Lúc đầu, Tống Chiêu Đế ăn 3 bữa một ngày. Sau đó anh ấy phải ăn 7-8 bữa một ngày. Bà Hứa Đại Huệ sắp 70 tuổi rồi. Thức ăn đều phải nhờ người mang đến tận giường. Lúc đầu, Tống Chiêu Đế ăn 3 bữa một ngày. Sau đó anh ấy phải ăn 7-8 bữa một ngày. Bà Hứa Đại Huệ sắp 70 tuổi rồi. Vì vậy, mỗi ngày bà phải dậy sớm mua rau, rửa rau, nấu ăn. Không lúc nào được nghỉ ngơi. Dưới áp lực chăm sóc cao độ, bà cũng không chịu nổi. Vì vậy, bà nghĩ đến tôi, người con dâu to lớn. Con dâu, từ nay về sau, buổi tối con sẽ chịu trách nhiệm chăm sóc em dâu. Hãy làm quen trước. Sau này có nhiều con cái, thì mới không bị rối loạn. Vâng mẹ. Dù sao con cũng không muốn làm việc nữa. Phụ nữ nên chăm sóc gia đình. Vậy sau này, em chồng sẽ phải ra ngoài làm việc. Con sẽ gọi điện cho ông chủ xin nghỉ việc. Em chồng Triệu Hữu Bảo nghe nói tôi không muốn làm việc nữa, phải thay anh ấy ra ngoài làm việc kiếm tiền. Anh ấy tức giận đấm một cú vào Hứa Đại Huệ. Sau đó, mẹ chồng không dám nhắc đến chuyện này nữa. Hôm đó vừa tan làm, tôi đột nhiên nhận được cuộc gọi từ Hứa Đại Huệ. Em dâu của con bị kẹt trên bồn cầu không dậy nổi. Con mau về giúp đỡ. Em dâu muốn thử thách giới hạn sinh sản của con người. Tìm một bệnh viện đen, đưa vào buồng trứng của cô ấy 10 trứng đã thụ tinh. Sau đó, cô ấy tự xưng là công thần của gia đình, thậm chí không xuống giường ăn cơm, bắt mẹ chồng phục vụ. Tuy nhiên, niềm vui không kéo dài. Hôm đó, tôi vừa tan làm về nhà thì phát hiện có chuyện xảy ra. Không được, các anh lính cứu hỏa đều là nam. Nhìn thấy vợ tôi khỏa thân, thì cô ấy không còn trong sạch nữa. Tôi thấy bụng không thoải mái. Chồng ơi, con ơi, chúng ta có 10 đứa con trai.
Có lẽ nghĩ đến 10 người thừa kế của mình. Em chồng vẫn tức giận nhưng nhường đường. Đợi lính cứu hỏa rời đi, em chồng nhìn Tống Chiêu Đế nằm trên giường với vẻ khó chịu, rồi lại chuyển cơn giận sang tôi. Chị dâu, sao thế này? Hết giờ làm rồi mà không biết về nhà ngay à? Không có chút đức hạnh gì. Đúng là em chồng. Hôm nay cũng là lỗi của tôi nữa. Nếu em dâu không quá ngốc, sao lại mắc kẹt trên bồn cầu chứ? Nghe nói trẻ con thừa hưởng trí thông minh của bố mẹ. Em dâu thế này sau này chắc không sinh ra. Tôi cố ý không nói, để cho Triệu Hữu Bảo tự suy nghĩ. Có lẽ sợ thật, em chồng cũng lo lắng về 10 đứa con sắp sinh chất lượng ra sao. Tình cờ là, mấy ngày trước tôi nghe người ta nói, có cách để thay đổi gen bố mẹ. Cách nào thế? Kiếp trước, khi bị giam trong phòng, tôi từng đọc một tin tức, chú chàng phá hủy một phòng thí nghiệm bất hợp pháp. Bề ngoài là ngôi chùa sáng ngời. Nhưng thực ra, họ đang ngầm thực hiện các thí nghiệm bất hợp pháp trên cơ thể người vì họ rất cảnh giác. Rất khó tìm ra vị trí của họ. Tôi đã kể cho Triệu Hữu Bảo nghe về ngôi chùa độc đáo này, nên nếu họ sẵn sàng giúp, chắc chắn có thể thay đổi gen kém chất lượng. Vậy thì mau đi làm đi. Đây là lời khẩn cầu với thần linh. Cần phải thành tâm nhất có thể, càng gần huyết thống với trẻ càng có hiệu quả. Vì tương lai có 10 đứa con tốt đẹp, tôi sẽ đích thân thử một lần. Em chồng, chuyện này phải giữ bí mật. Đây là lời khẩn cầu với thần linh. Cần phải thành tâm nhất có thể, càng gần huyết thống với trẻ càng có hiệu quả. Vì tương lai có 10 đứa con tốt đẹp, tôi sẽ đích thân thử một lần. Em chồng, chuyện này phải giữ bí mật. Quá nhiều người biết sẽ không linh nghiệm. Em chồng chạy lên núi Vân Lĩnh vào buổi tối đó, và vài ngày sau vẫn không về nhà, khiến mẹ chồng và mọi người lo lắng đến nỗi chảy máu miệng. Đợi nhiều ngày vẫn không có tin tức. Tống Chiêu Đế cuối cùng đã báo cảnh sát. Khi chú cảnh sát hỏi thăm, tôi đã cho họ biết Triệu Hữu Bảo đã lên núi Vân Lĩnh cầu nguyện. Khi chú cảnh sát rời đi, Tống Chiêu Đế và mẹ chồng chất vấn tôi, tại sao trước đó không nói. Tôi cho biết ngày đó tôi nghe nhầm, nghe được em chồng nói muốn cầu nguyện trên núi Vân Lĩnh. Anh ấy dặn tôi phải giữ bí mật, nói rằng chỉ có thể mới linh nghiệm. Trước mặt mẹ chồng anh ấy nói, tất cả là vì Tống Chiêu Đế và con của anh ấy. Anh ấy phải đi xa như vậy. Vậy nên nếu Triệu Hữu Bảo gặp chuyện không may, tất cả đều vì Tống Chiêu Đế mà thôi. Không ngoài dự đoán, không lâu sau, tin buồn từ sở cảnh sát đã báo về. Triệu Hữu Bảo đã bị bắt cóc, bị đánh mê và trở thành vật thí nghiệm sống. Nghe tin tức sốc đó, mẹ chồng Hứa Đại Huệ lập tức ngất đi. Phải mất một thời gian dài mới hồi phục lại một chút. Nhưng nhìn Tống Chiêu Đế, bà càng lo lắng. Những ngày gần đây, Tống Chiêu Đế hay ói mửa, khiến mẹ chồng rất lo lắng. Nhưng bà không lo cho Tống Chiêu Đế. Bà lo rằng đứa bé trong bụng sẽ không hấp thụ được dinh dưỡng, và tiếc cho số thịt gà vịt bị lãng phí. Để tiết kiệm tiền, bà trực tiếp lấy lại thịt gà vịt còn nguyên vẹn từ chất nôm, rửa sạch rồi nấu súp cho Tống Chiêu Đế. Ngon không mẹ? Mẹ, sao súp này có vị chua chua thế? Không ngon, con không uống nổi. Uống đi con, nếu không bổ sung dinh dưỡng. Các cháu vàng của mẹ còn cần ăn. Thịt nôn già mãi không đắt đâu.